Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách làm món bánh da lợn khoai mì vừa đẹp vừa ngon. Bánh này mình làm với đường thốt nốt nên ăn rất là thơm và bánh cũng rất là mềm dẻo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Nguyên liệu không thể thiếu trong phần bánh này là khoai mì. Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn theo chân Hana mình đi đào khoai mì để vô làm bánh nha. Khoai mì này cũng rất là dễ trồng. Mình chỉ cần chặt nhánh, lấy phần hơi già và mình găm xuống đất cho ra rễ. Sau đó là mình đem trồng, khoảng 9 tháng là mình có thể thu hoạch được. Phần khoai mì này Hana đào khoảng hơn 1 kg. Trong công thức này mình chỉ cần khoảng nửa ký là đủ. Sau khi khoai mì rửa thật sạch thì mình sẽ lọc vỏ và ngâm nước muối khoảng 2 tiếng. Sau 2 tiếng mình sẽ đem khoai mì rửa một lần nữa cho thật là sạch và mình sẽ đi bào hoặc là mình xay nhuyễn. Trước khi xay phần khoai mì, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ gỡ bỏ phần xơ ở chánh giữa ra. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình không có máy xay giống như của Hana, mình có thể sử dụng máy xay sinh tố để mình xay cũng được. Nếu không có khoai mì tươi, sử dụng khoai mì bào đông đá, thì cô bác, anh chị và các bạn sau khi rã đông, mình nhớ vắt bỏ một ít nước, rồi mình tiếp tục làm phần còn lại giống như của Hana. Sau khi xay xong phần khoai mì thì mình sẽ để sang một bên và bây giờ mình sẽ đi pha bột. Trước tiên mình sẽ đi làm phần bột màu vàng nhạt trước. Hana cho vào son 200 ml nước
Thêm vào 50g đường. Đây là đường dừa Hana sử dụng có màu vàng nhạt hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình mua 2 loại đường thốt nốt, một loại đậm và một loại nhạt nha. Mình sẽ nấu cho tới khi đường tan mà không cần sôi. Sau đó mình sẽ để cho thật nguội. Sau khi nước đường nguội hoàn toàn thì mình cho vào thau 80g bột năng, một muỗng canh tinh bột đậu xanh. Nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn mình sử dụng hoàn toàn bột năng cũng được. Một chút muối và phần nước đường để nguội. Mình sẽ khuấy đều phần này và lọc qua rây cho thật là mịn. Tiếp theo mình sẽ đi làm phần bột màu đậm hơn. Hana cũng cho vào son 200ml nước và 50g đường. Lần này Hana sử dụng đường thốt nốt có màu đậm. Mình cũng nấu cho phần đường này tan, sau đó để nguội hoàn toàn. Phần bột pha dào, Hana cũng sử dụng 80g bột năng, một muỗng canh tinh bột đậu xanh. Tinh bột đậu xanh giúp bánh giòn ngon hơn. Một chút muối. Phần nước đường để nguội, mình cũng khuấy đều và lọc qua rây. Xong phần bột thì mình sẽ đi pha phần khoai mì. Trước tiên Hana sẽ làm lớp khoai mì đậm. Mình sẽ nấu 60g đường thốt nốt, 60ml nước cốt dừa. Khi đường tan hoàn toàn thì mình cũng tắt bếp và mình để cho thật là nguội. Sau khi nước đường nguội thì mình sẽ cho vào tô 150g khoai mì, nửa muỗng canh bột năng, nửa muỗng canh sữa đặc, một chút muối và phần nước đường nấu để nguội. Mình sẽ trộn đều phần này và để sang một bên. Cuối cùng thì mình sẽ đi pha hỗn hợp khoai mì có màu nhạt hơn. Hana cho vào một cái tô lớn hơn 300g khoai mì, một muỗng canh sữa đặc,
1 muỗng canh bột năng. Mình cũng cho vào một chút muối cho có vị đậm đà hơn. Nửa muỗng cà phê vani. 100g đường cát. 100ml nước cốt dừa. Sau đó mình sẽ khuấy phần hỗn hợp này cho thật là hòa quyện với nhau. Sau khi chuẩn bị phần bột xong thì mình sẽ đi bắt một xửng nước sôi. Mình sẽ quét dầu chống dính cho khuôn. Khuôn Hana sử dụng khuôn vuông, có đường ngang là 16, chiều cao khoảng 7,5 cm. Để giúp bánh lấy ra một cách dễ dàng hơn thì cô bác anh chị và các bạn, mình nhớ lót một miếng giấy nến ở dưới đáy khuôn. Để đổ lớp thứ nhất thì mình sẽ khuấy phần bột có màu vàng nhạt và mình sẽ đổ vào khuôn 1/2 của phần bột đó. Mình đậy nắp lại và hấp khoảng 10 phút cho bột trong. Sau khi bột trong hoàn toàn thì mình sẽ cho vào 1/2 phần khoai mì có màu nhạt và mình đậy nắp lại, hấp khoảng 20 phút cho tới khi khoai mì trong. Sau khi khoai mì trong và chín hoàn toàn thì cô bác anh chị và các bạn mình sẽ khuấy phần bột có màu nâu đậm và mình chỉ chế vào khoảng 1/2 phần bột này. Mình sẽ đậy nắp lại và hấp khoảng 15 phút cho tới khi bột trong hoàn toàn thì mình mới hấp tiếp. Lớp tiếp theo mình sẽ đổ phần khoai mì có màu nâu đậm lên và mình đậy nắp lại cũng hấp 20 phút cho tới khi khoai mì trong. Khi hấp, mình nhớ chắc chắn một điều là các lớp đều được trong và chín hoàn toàn mình mới đổ lớp tiếp theo. Vì mà nếu mà nó không chín thì khi mà mình hấp xong thì phần giữa nó sẽ bị sống. Nếu trên bề mặt bị đọng nước thì cô bác anh chị và các bạn mình nhớ lấy khăn giấy và mình chậm cho khô, mình mới cho tiếp phần lớp khác vào. Trên lớp khoai mì đậm thì mình sẽ khuấy đều phần bột màu nâu đậm còn lại và mình cho vào. Tiếp tục đậy nắp và mình hấp khoảng 15 phút cho tới khi bột trong. Ở lớp thứ 6 thì mình sẽ đổ hết phần khoai mì có màu nhạt vào và mình đậy nắp lại. Lúc này thì mình sẽ hấp 30 phút cho phần bánh chín hoàn toàn. Sau 30 phút và phần khoai mì đã chín trong hoàn toàn
thì mình sẽ khuấy phần bột còn lại và mình cho lên trên mặt. Mình tiếp tục đậy nắp lại và hấp thêm 20 phút nữa thì mình tắt bếp và lấy bánh ra để cho thật nguội. Bánh sau khi hấp xong thì mình để nguội hoàn toàn mình mới cắt nha. Nếu cô bác anh chị và các bạn mình để qua đêm thì mình nhớ lấy food wrap trùm lại để tránh bị khô mặt. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau một ngày. Bánh rất là dẻ và màu sắc rất là đẹp. Mùi vị thì rất là thơm mùi đường thốt nốt và vị ngọt vừa phải. Hana hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana mến chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.